Cái này là nước, nó là núi cát em ha. Cát. Mình có chứ. Đi. Đi rồi Bèo. Chỗ này nhìn là cái màu đẹp quá ha. Nó vậy nó đủ màu luôn. Với là nó dốc dốc đẹp. Nhưng mà nè, lên là nó sụt cát thôi, đi chơi á. Nguy hiểm chứ. Nè, nó tuột xuống nè. Ra đây là chủ yếu là biển thôi. Biển. Mà tham quan ở đây đẹp hơn làng chài nè. Làng chài nhỏ quá. Làng chài chắc là biển động hay gì đó. Vô có mấy. Đây hả?